Chào các bạn, tôi là Sang đây. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện một chuyến đi đặc biệt, vào sâu trong trái tim của thiên nhiên. Nơi đó là khu rừng, nơi không chỉ có cây cối mà còn có sự sống, có linh hồn. Bạn đã bao giờ tự hỏi một ngày trong rừng diễn ra như thế nào chưa? Mỗi khoảnh khắc ở đây đều là một sự thay đổi kỳ diệu. Hãy cùng tôi khám phá nhé. Hôm nay là một ngày mùa đông sẽ lạnh, rất thích hợp để cảm nhận sự ấm áp của rừng. Chúng ta sẽ bắt đầu hành trình này từ lúc trời còn tối mịt, khi mọi thứ còn đang chìm trong giấc ngủ. Hành trình kéo dài 24 giờ, từ bình minh đến khi màn đêm huyền bí bao trùm, bạn sẽ thấy rừng thỏ, rừng sống, rừng chuyển mình. Đây không chỉ là một bài miêu tả, mà là một trải nghiệm thực sự. Hãy tưởng tượng, bạn đang đứng ở bìa rừng, không khí trong lành, mùi lá cây và đất ấm tràn ngập khứu giác. Đây là một thế giới hoàn toàn khác, không tiếng xe cộ, không nhà cao tầng, chỉ có cây nối tiếp cây. Rừng như một người bạn lớn, luôn mở rộng vòng tay chào đón. Hãy bước vào và lắng nghe câu chuyện của người bạn này. Trong chuyến đi này, chúng ta sẽ là những người quan sát thầm lặng. Ta sẽ thấy ánh nắng thay đổi qua từng kẽ lá, nghe tiếng chim hót buổi sáng, tiếng côn trùng ri ra ban đêm. Ta sẽ thấy những con vật nhỏ bé đi tìm thức ăn, rồi lại tìm nơi trú ẩn khi đêm về. Mỗi khoảnh khắc là một bức tranh sống động, một bản nhạc tuyệt vời của tự nhiên. Hãy sẵn sàng cho hành trình một ngày của rừng. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Hít một hơi thật sâu, cảm nhận mùi hương của cổ cây, hoa lá. Để tâm hồn mình được gột rửa, mỗi lo toan dường như tan biến. Rừng sẽ kể cho bạn nghe những câu chuyện mà chỉ thiên nhiên mới có thể kể. Hãy mở lòng, lắng nghe và cảm nhận. Một ngày trong rừng, một trải nghiệm không thể nào quên. Bạn đã sẵn sàng chưa? Let's go! Bây giờ là 5 giờ sáng, bầu trời vẫn còn đen thẳm. Ở phía đông, một vết sáng cầm mỏng manh xuất hiện, dấu hiệu đầu tiên của ngày mới. Không khí trong rừng lạnh, những giọt sương đêm lấp lánh trên lá như kim cương nhỏ. Mọi thứ yên tĩnh, chỉ có tiếng gió thổi nhẹ qua cành cây. Vết sáng ở chân trời lớn dần, màu cam chuyển sang hồng, rồi vàng nhạt. Ánh sáng len lỏi qua tầng lá, tạo ra những cột sáng huyền ảo trong màn sương sớm. Sương mù răng lời, cảnh vật mờ ảo như trong mơ. Đứng giữa không gian này, bạn sẽ cảm thấy mình nhỏ bé nhưng bình yên. Đây là khoảnh khắc giao thoa giữa đêm và ngày, thật kỳ diệu. Rồi những âm thanh đầu tiên vang lên, tiếng hót líu lổ của chú chim sâu nhỏ, tiếng hót trong trẻo như nốt nhạc đầu tiên của ban giao hưởng bình minh. Nhiều loài chim khác hòa vào, mỗi loài một giống, gọi nhau thức dậy. Bản giao hưởng của buổi sáng lan tỏa, đánh thức mọi sự sống. Mặt trời từ từ nhô lên, ánh nắng vàng óng chiếu rồi khắp nơi. Sương mù tan dần, những giọt sương trên lá bộc hơi. Cả khu rừng như khoác lên mình chiếc áo mới, lấp lánh và rực rỡ. Sinh vật hiện ra rõ ràng, thân cây cổ thụ, thầm cỏ xanh, hoa dại khỏe sắc. Một ngày mới trong rừng đã thực sự bắt đầu, năng lượng và sức sống tràn ngập khắp nơi. Bạn có cảm nhận được sự tươi mới này không? Hãy để ánh sáng buổi sớm đánh thức mọi giác quan của bạn. Mỗi tia nắng là một lời chào của thiên nhiên. Hãy tận hưởng khoảnh khắc này, vì nó chỉ đến một lần mỗi ngày. Rừng chào đón bạn bằng bản giao hưởng ánh sáng và âm thanh. Hãy lắng nghe, hãy cảm nhận. Một ngày tuyệt vời đang chờ đón phía trước. Đừng bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào. Bình minh trong rừng, khởi đầu cho mọi điều kỳ diệu. Bạn đã sẵn sàng bước tiếp chưa? Hãy cùng tôi tiếp tục hành trình. Bây giờ là 8 giờ sáng, nắng đã lên cao, không khí ấm áp hơn. Cả khu rừng tỉnh giấc, sự sống bừng nổ mạnh mẽ. Trên cành cây, sóc chuyển cành nhanh nhẹn, tìm qua thông, hạt rễ còn sót lại. Đôi mắt đen láy của chúng luôn cảnh giác, đôi khi dừng lại thưởng thức bữa sáng. Dưới mặt đất, đàn kiến nối đuôi nhau khiêng lá, chăm chỉ và đoàn kết. Một chú thỏ rừng gầm cổ non còn đẫm xương, đôi tai vểnh lên lắng nghe mọi động tĩnh. Tiếng gõ lộc cộc của chim gõ kiến vang lên, tìm côn trùng trong thân cây. Âm thanh buổi sáng phong phú, chim hót, gió thổi, suối chảy róc rách. Tất cả hòa quyện thành bản nhạc tự nhiên, không cần nhắc trường. Đi dạo trong rừng buổi sáng, tâm hồn như được gột rửa, mọi mệt mỏi tan biến. Ánh nắng xuyên qua tán lá, tạo vết sáng và bóng râm trên mặt đất như tấm thảm ánh sáng. Hoa dại vươn mình đón nắng, màu sắc tươi tan vàng, tím, trắng. Không khí trong lành, mát mẻ, mùi hương cỏ cây hoa lá lan tỏa. Một buổi sáng tuyệt vời, tràn đầy sức sống. Hãy tận hưởng từng khoảnh khắc này. Rừng buổi sáng là nơi mọi sự sống bắt đầu. Mọi sinh vật đều có câu chuyện riêng. Hãy quan sát, lắng nghe và cảm nhận nhịp sống ấy. Bạn sẽ thấy mình nhỏ bé nhưng cũng là một phần của thiên nhiên. Đừng vội vàng, hãy để rừng dẫn dắt bạn. Mỗi bước chân là một khám phá mới. Sự sống trong rừng luôn bùng nổ, mỗi ngày một khác. Hãy tiếp tục hành trình cùng tôi. Đã 12 giờ trưa, mặt trời lên đỉnh đầu, ánh nắng gay gắt hơn. Nhưng trong rừng, tán lá dày tạo thành mái nhà xanh khổng lồ, che bớt nắng, giữ không khí mát mẻ. Chỉ vài tia nắng nhỏ lọt qua kẽ lá, nhảy múa trên mặt đất. Buổi trưa là lúc rừng yên tĩnh nhất, bản giao hưởng buổi sáng tạm dừng. Tiếng chim hót thưa thốt, các loài vật tìm nơi nghỉ ngơi. Sóc về tò,
Thổ ân mình trong bụi rậm, cả khu rừng như chìm vào giấc ngủ trưa ngắn, chỉ còn tiếng về sau râm ran kéo dài không gian tĩnh lặng. Đây là thời điểm hoàn hảo để bạn cũng nghỉ ngơi dưới gốc cây lớn, ngồi tựa lưng vào thân cây, ngước nhìn tầng lá xanh xếp chồng lên nhau, gió thổi nhẹ, lá cây lay động, ánh nắng lấp lánh như ngàn ngôi sao nhỏ. Lắng nghe tiếng về, tiếng gió, bạn sẽ cảm thấy buồn ngủ. Một giấc ngủ ngắn giữa thiên nhiên, trải nghiệm tuyệt vời. Dưới lớp lá mục, côn trùng vẫn làm việc, giun đất làm đất tơi xộp. Trên hoa, ống bướm chăm chỉ hút mắt, đôi cánh mỏng manh lấp lánh dưới nắng. Buổi trưa của rừng không phải im lặng chết chóc, mà là sự yên tĩnh để nạp lại năng lượng. Sự sống vẫn tiếp diễn, chỉ chậm lại đôi chút. Hãy tận hưởng khoảnh khắc này để chuẩn bị cho buổi chiều sôi động trở lại. Rừng luôn biết cách cân bằng giữa hoạt động và nghỉ ngơi. Mỗi sinh vật đều có nhịp sống riêng. Hãy lắng nghe nhịp thở của rừng, một giấc ngủ ngắn, một khoảng lặng quý giá giữa thiên nhiên. Và rồi, rừng sẽ lại bừng tỉnh. 2 giờ chiều, giấc ngủ chưa kết thúc, ánh nắng dịu dần, gió mát thổi qua. Nhịp sống trong rừng quay lại, nhưng chậm rãi, khoan thai hơn buổi sáng. Chim bắt đầu hót lại, nhưng giai điệu nhẹ nhàng, du dương, sóc thong thả trên cành cây, thỉnh thoảng dừng lại ngắm nhìn xung quanh. Dưới mặt đất, một vài loài vật xuất hiện, có thể là gia đình lợn rừng đi kiếm ăn, hoặc con nai nhút nhát gầm lá non. Ánh sáng buổi chiều chuyển sang màu vàng mắt ong, chiều xuyên qua thân cây, tạo bóng dài trên mặt đất. Sinh vật nhuộm màu vàng óng, thơ mộng và lãng mạn. Đi bộ trong rừng lúc này, lòng bạn sẽ thật nhẹ nhàng, mọi thứ chậm lại, để bạn cảm nhận vẻ đẹp trọn vẹn. Đây là khoảnh khắc của sự bình yên, không vội vã. Hãy tận hưởng nhịp sống chậm rãi này. Rừng chiều, dịu dàng và sâu lắng. 5 giờ chiều, khoảnh khắc đẹp nhất trong ngày của khu rừng hoàng hôn. Mặt trời lần sau núi, bầu trời phía tây rực rỡ với cam, hồng, tím, đỏ hòa quyện. Mỗi phút trôi qua, màu sắc lại thay đổi như một bức tranh sơn dầu khổng lồ. Ánh nắng cuối ngày chiều, những tia sáng đỏ rực nhuộm cả góc rừng. Ngọn cây cao tắm trong ánh hoàng hôn, trông như những ngọn đuốc cháy. Bóng cây đỏ dài, không gian đổ cẫm huyền ảo, xin tưởng hùng vĩ, lãng mạn, khiến bạn choáng ngợp trước thiên nhiên. Các loài vật ban ngày chuẩn bị kết thúc một ngày, chim tìm chỗ ngủ, sóc về tổ, kiền rút vào lòng đất. Không khí yên tĩnh hơn, chỉ còn tiếng gió vì vù qua kẽ lá, như bài hát ru nhẹ nhàng. Các loài vật đêm bắt đầu thức dậy, nhưng vẫn ẩn mình cho trời tối hắn. Một con cú mèo mở mắt trong hộc cây, một con chồn vươn vai trong bụi rậm. Hoàng hôn là thời điểm chuyển giao, ranh giới giữa ngày và đêm. Sinh vật ban ngày đi ngủ, sinh vật ban đêm thức giấc. Sự chuyển giao quyền lực nhẹ nhàng, trật tự diễn ra hàng triệu năm nay. Hãy đứng lặng cảm nhận khoảnh khắc này. Hoàng hôn trong rừng, một bức tranh không thể nào quên. Mỗi ngày chỉ có một lần, hãy tận hưởng trọn vẹn. Rừng luôn biết cách làm bạn ngạc nhiên. Đêm đang đến gần, một thế giới mới sắp bắt đầu. Hãy chuẩn bị cho những điều kỳ diệu tiếp theo. Khi hoàng hôn tắt, màn đêm buông xuống, bóng tối bao trùm khu rừng. Cây cối chỉ còn là những bóng đen khổng lồ trên nền trời. Rừng ban đêm mang vẻ đẹp hoàn toàn khác, huyền bí, có chút đáng sợ. Không khí lạnh hơn, sương đêm rơi, mùi đất và lá mục nồng hơn. Đi trong rừng lúc này, mỗi giác quan trở nên nhạy bén. Bạn lắng nghe, ngửi, cảm nhận rõ hơn sự thay đổi xung quanh. Đêm trong rừng không hoàn toàn tối đen, nếu trời quang, bầu trời đầy sao lấp lánh. Không có ánh đèn điện, sao sáng hơn nhiều so với thành phố. Đôi khi, bạn còn thấy dải ngân hà vượt ngang bầu trời. Nếu may mắn, ánh trăng bạc len lỏi qua kẽ lá, tạo vết sáng mờ ảo trên mặt đất. Thế giới bóng đêm bắt đầu, cú mèo kêu hu hu, mặt sáng rực tìm mồi. Tiếng sột soạt trong bụi cây, có thể là nhím đi kiếm ăn, hoặc tiếng hoang vọng xa. Rừng ban đêm không ngủ, chỉ chuyển sang nhịp sống khác, thầm lặng, bí ẩn, bất ngờ. Mỗi âm thanh, mọi chuyển động đều có ý nghĩa riêng. Đêm là thời gian của những bí mật, hãy lắng nghe, cảm nhận nhịp sống thầm lặng ấy. Rừng đêm, một thế giới kỳ diệu đang cho bạn khám phá. Đừng sợ bóng tối, hãy để nó dần bạn vào những câu chuyện mới. Mỗi đêm là một hành trình khác biệt, và rừng vẫn tiếp tục thở, tiếp tục sống. Càng về khuya, khoảng 1 giờ sáng, rừng càng tĩnh lặng. Thay cho âm thanh lớn là bản giao hưởng của côn trùng rẽ mèn ri ri, côn trùng tè tè, bướm đêm vỗ cánh. Nếu ngồi yên lắng nghe, bạn sẽ nhận ra tiếng sương rơi, lá khô rừng, cành cây gãy. Những âm thanh nhỏ bé ấy trở nên rõ ràng trong đêm khuya. Sự sống vẫn tiếp diễn ở khắp nơi. Trong bóng tối, những con đom đóm bay lượn, về nên vết sáng xanh lấp lòe như những nàng tiên nhỏ. Đom đóm tụ lại thành từng đám, rồi lại tan ra, tạo nên đường cong ánh sáng tuyệt đẹp. Nhìn đom đóm, bạn sẽ không còn sợ bóng tối mà cảm thấy thích thú, ngạc nhiên. Đêm trong rừng là một thế giới khác, không chỉ có bóng tối và im lặng, mà còn có âm thanh, ánh sáng, câu chuyện riêng.
Đêm là thời gian để rừng nghỉ ngơi, đất đai phục hồi, hạt mầm chuẩn bị nảy nở. Đêm là một phần không thể thiếu trong vòng tuần hoàn của sự sống. Nó cũng đẹp và quan trọng như ban ngày, và chẳng mấy chốc vòng tuần hoàn ấy sẽ lại bắt đầu. Hãy trân trọng từng khoảnh khắc của đêm rừng. Mỗi âm thanh, mỗi ánh sáng đều là phép màu của thiên nhiên. Đêm rừng, nơi những bí ẩn được kể bằng âm thanh và ánh sáng. Vậy là chúng ta đã trải qua trọn vẹn 24 giờ trong rừng, từ bình minh đến đêm sâu thẳm.